Triệu Lệ Dĩnh và Phùng Thiệu Phong được bắt gặp cùng nhau sau khi ly hôn, dường như đang giải quyết các vấn đề liên quan đến việc phân chia tài sản chung. Điều này đã thu hút sự chú ý của công chúng. Bối cảnh và diễn biến: sau khi ly hôn, Triệu Lệ Dĩnh và Phùng Thiệu Phong được chụp ảnh cùng nhau ở Thượng Hải, dường như trở về nơi ở chung trước đây để hoàn tất thủ tục ly thân. Các báo cáo cho biết Triệu Lệ Dĩnh đã đến Thượng Hải và gặp Phùng Thiệu Phong để bàn về việc chuyển nhà. Phùng Thiệu Phong vào nhà trước, sau đó là Triệu Lệ Dĩnh và trợ lý của cô. Tiếp theo, tài xế và trợ lý của Triệu Lệ Dĩnh đã đi lại nhiều lần để chuyển đồ đạc, bao gồm vali và các kiện hàng, trước khi Triệu Lệ Dĩnh rời đi bằng xe hơi. Theo lời kể của nhân chứng, không khí tại hiện trường cho thấy cả hai người đều có tâm trạng không tốt và không tương tác nhiều. Phùng Thiệu Phong đi trước, trong khi Triệu Lệ Dĩnh và trợ lý của cô đi theo sau ở một khoảng cách nhất định, không có dấu hiệu tương tác thân mật. Trong quá trình di chuyển đồ đạc, nhân viên làm việc nhanh chóng, dường như mong muốn hoàn tất quá trình chia tách càng sớm càng tốt. Triệu Lệ Dĩnh rời đi mà không nán lại, lên xe và lái đi ngay lập tức, khiến cư dân mạng bình luận rằng cảm giác như cô ấy vừa trải qua một cuộc ly hôn. Sau phản ứng của công chúng và việc sự kiện quan trọng này được phơi bày, cư dân mạng một lần nữa bàn luận về lý do ly hôn của cặp đôi. Một số người hâm mộ bày tỏ sự tiếc nuối, tin rằng cả hai từng là cặp đôi vàng và việc ly hôn là điều không ngờ tới. Những cư dân mạng khác chỉ ra rằng hôn nhân của người nổi tiếng bị ảnh hưởng rất nhiều bởi tính chất công việc, và sự xa cách lâu dài có thể dẫn đến sự xa cách về mặt tình cảm. Hơn nữa, sự hồi sinh sự nghiệp và lượng người hâm mộ của Triệu Lệ Dĩnh sau khi ly hôn đã trở thành chủ đề nóng, trong khi Phùng Thiệu Phong phải đối mặt với một số chỉ trích do những tin đồn về đời tư, mặc dù anh đã công khai phản hồi và làm rõ tình hình. So sánh sự phát triển sự nghiệp của họ, sau khi ly hôn, Triệu Lệ Dĩnh tập trung vào sự nghiệp củng cố vị thế hàng đầu với các tác phẩm như Hành trình của Hoa và Công chúa quản lý, đồng thời thành công trong việc thu hút các nguồn lực thời trang cao cấp, dẫn đến giá trị thương mại của cô liên tục tăng cao. Cô từng công khai tuyên bố, đối với tôi, áp lực là phải diễn xuất tốt, thể hiện tính chuyên nghiệp được đánh giá cao của mình. Ngược lại, dù số lượng tác phẩm của Phong Thượng Phong ổn định, nhưng sự chú ý của công chúng dành cho anh lại thấp hơn một chút. Tuy nhiên, anh vẫn duy trì được hình ảnh cá nhân bằng cách phản hồi các tranh cãi. Nhìn về phía trước, sự chia ly này đánh dấu sự kết thúc hoàn toàn của cuộc hôn nhân của họ, và mỗi người sẽ theo đuổi con đường riêng. Triệu Lệ Dĩnh, với kỹ năng diễn xuất vững chắc và tham vọng, được kỳ vọng sẽ tiếp tục đạt được những đột phá trong ngành điện ảnh và truyền hình. Còn Phùng Thiệu Phong, mặt khác, có thể sẽ cố gắng định hình lại hình ảnh của mình trước công chúng thông qua các vai diễn đa dạng. Mặc dù cuộc hôn nhân không hạnh phúc, cả hai đều đã thể hiện sự trưởng thành, và người hâm mộ hy vọng họ có thể đón nhận cuộc sống mới một cách tốt đẹp hơn. Sự việc này không chỉ đánh dấu sự kết thúc cuộc hôn nhân của họ mà còn phản ánh sự quan tâm liên tục của công chúng vào đời tư của người nổi tiếng. Bất kể tương lai ra sao, Triệu Lệ Dĩnh và Phùng Thiệu Phong đều đã bắt đầu những chương mới trong cuộc đời, và những lựa chọn cũng như sự trưởng thành của họ sẽ tiếp tục là tâm điểm chú ý của công chúng. Cuộc hôn nhân của Phùng Thiệu Phong và Triệu Lệ Dĩnh đã gây ra nhiều tranh luận. Mặc dù một số cư dân mạng cho rằng Phùng Thiệu Phong không phải là một người chồng lý tưởng cho Triệu Lệ Dĩnh, nhưng Phùng Thiệu Phong lại có một số lợi thế hơn Triệu Lệ Dĩnh về học vấn, chiều cao và kinh nghiệm hẹn hò, cụ thể như sau. Về trình độ học vấn, Triệu Lệ Dĩnh tốt nghiệp trường kỹ thuật thông tin điện tử chuyên ngành đào tạo tiếp viên hàng không, trong khi Phong Thượng Phong tốt nghiệp Học viện Sân khấu Thượng Hải. Học viện Sân khấu Thượng Hải là một học viện nghệ thuật nổi tiếng ở Trung Quốc, sở hữu nền tảng học thuật vững chắc và nguồn lực chuyên môn trong lĩnh vực nghệ thuật biểu diễn. Phong Thượng Phong đã được đào tạo diễn xuất chuyên nghiệp bài bản tại đây, bao gồm các khóa học về lý thuyết diễn xuất, rèn luyện kỹ năng và lịch sử sân khấu, tạo nền tảng chuyên môn vững chắc cho sự nghiệp diễn xuất của anh. Ngược lại, chuyên ngành tiếp viên hàng không của Triệu Lệ Dĩnh ít liên quan đến ngành nghệ thuật biểu diễn, do đó, Phong Thượng Phong có lợi thế hơn về trình độ học vấn liên quan đến diễn xuất. Về chiều cao, Triệu Lệ Dĩnh cao 165 cm, còn Phùng Thiệu Phong cao 178 cm. Trong ngành giải trí, chiều cao có ảnh hưởng nhất định đến hình tượng và sự phù hợp với vai diễn của diễn viên. Một diễn viên cao hơn thường có khí chất và lợi thế hơn, đồng thời có thể phối hợp tốt hơn với các diễn viên khác trong một số cảnh quay, tạo nên hiệu ứng hình ảnh hài hòa hơn. Lợi thế về chiều cao giúp Phùng Thiệu Phong thuyết phục hơn khi vào vai những nhân vật cao lớn, trang nghiêm hoặc có tố chất lãnh đạo, và anh cũng thu hút sự chú ý hơn từ khán giả khi xuất hiện cùng các diễn viên khác. Về kinh nghiệm hẹn hò, Phong Thượng Phong từng vướng vào nhiều tin đồn tình cảm của người nổi tiếng, và nhiều cư dân mạng đã lập danh sách những người yêu cũ của anh. Điều này cho thấy anh đã trải qua nhiều thăng trầm và điều chỉnh trong các mối quan hệ, tích lũy được kinh nghiệm hẹn hò phong phú. Ngược lại, Triệu Lệ Dĩnh khá kín đáo về các mối quan hệ của mình, với ít thông tin công khai về kinh nghiệm hẹn hò. Kinh nghiệm hẹn hò phong phú này có thể giúp Phong Thượng Phong trưởng thành và điềm tĩnh hơn khi xử lý các vấn đề trong tình cảm, biết cách giao tiếp và hòa hợp với đối phương, và có khả năng đối phó tốt hơn với các xung đột và thử thách trong mối quan hệ.
Mặc dù xuất thân không liên quan mật thiết đến diễn xuất nhưng khả năng diễn xuất của Triệu Lệ Dĩnh đã được khán giả công nhận và khẳng định rộng rãi. Nhờ sự nỗ lực và tài năng của bản thân, cô đã đạt được thành công đáng kể trong sự nghiệp diễn xuất, tạo nên nhiều nhân vật đáng nhớ. Vì Triệu Lệ Dĩnh đã chọn Phùng Thiệu Phong làm bạn đời, chúng ta nên tôn trọng sự lựa chọn của cô ấy và chúc cô ấy một tương lai hạnh phúc và viên mãn. Thật ra, bạn phải nhìn nhận chuyện này từ quá khứ. Triệu Lệ Dĩnh chưa bao giờ là người tuân theo luật lệ. Ngày xưa, cô ấy là một cô gái quê không có mối quan hệ hay được đào tạo bài bản. Cô ấy bắt đầu từ con số 0, đóng vai một cô hầu gái nhỏ trong Đám cưới vàng và Thanh Thiện trong Ngân tiểu thư xinh đẹp. Hồi đó, không ai mời cô ấy đến bữa tối giao thừa trên phim trường. Chính Trương Duy đã mang cho cô ấy một bát thịt bò kho khoai tây. Cô ấy nhớ điều đó suốt nhiều năm. Người ta thường cho rằng khuôn mặt tròn không phù hợp với vai chính. Cô ấy đã chứng minh điều ngược lại bằng những màn trình diễn của mình. Sau khi kết hôn và sinh con, mọi người đều nghĩ cô ấy sẽ tạm nghỉ, nhưng sự trở lại của cô ấy còn táo bạo hơn. Cô ấy đã ngừng đóng những bộ phim cổ trang ngây thơ và ngọt ngào, mà chuyển sang đóng vai Hà Hành Phụ, người đã đứng lên chống lại kẻ bắt nạt trong làng trong Hạnh Phúc Vạn Gia, và Từ Bản Hà, người đã tranh giành thức ăn với đàn ông trong Gió Nửa Hè. Cô ấy thậm chí còn giảm 4,5 kg cho vai diễn Từ Bản Hà, và ánh mắt sắc sảo của cô ấy cho thấy cô ấy đã nỗ lực rất nhiều. Cô ấy dường như biết chính xác mình muốn gì. Phùng Thiệu Phong từng nói rằng thế giới của cô ấy xoay quanh diễn xuất. Cô ấy có mục tiêu rõ ràng và cá tính mạnh mẽ. Sau khi ly hôn, khi phóng viên hỏi lại, anh vẫn nói cô ấy biết mình muốn gì. Khi quay phim Bài 20, cô ấy vào vai một người mẹ câm. Trước đó, cô ấy đã đến một gia đình có người khuyết tật để học ngôn ngữ ký hiệu và trải nghiệm cuộc sống của họ. Trên phim trường, cô ấy không nói một lời nào cả ngày, hoàn toàn nhập tâm vào vai diễn người câm điếc. Ngay cả trang emo cũng nói rằng cô ấy đã khiến anh ấy rất bất ngờ và vượt qua được những giới hạn của chính mình. Vậy đấy, khi tin đồn lan truyền khắp nơi, cô ấy đang làm gì? Cô ấy đang ở phim trường. Tháng 5 năm ngoái, khi tin đồn hẹn hò lên đến đỉnh điểm, vai diễn chính của cô trong bộ phim Trong Thế Giới Con Người được phát sóng và liên tục đứng đầu bảng xếp hạng tại Liên hoan phim quốc tế Thượng Hải hồi tháng 7. Cô và Triệu Đế Âm cùng xuất hiện trên sân khấu, nhưng họ chỉ nói về công việc, không có bất kỳ tương tác thân mật nào. Cô ấy dường như có những nguyên tắc riêng để đối phó với mọi chuyện. Các bạn có thể tranh cãi bao nhiêu tùy thích, tôi vẫn cứ tiếp tục quay phim. Theo lời cô ấy, trong khi người khác đang bàn tán về đời tư của tôi, công việc của tôi đang âm thầm được tái sinh. Sự thẳng thắn này không chỉ nhắm vào bản thân và sự nghiệp của cô ấy, nó còn phản ánh trong các mối quan hệ cá nhân. Cô ấy có biệt danh là Chao Xiao Đao, nghĩa là Chao con dao nhỏ, vì cô ấy nói thẳng thừng. Trong những lần xuất hiện đầu tiên trên các chương trình giải trí, cô ấy thường trực tiếp chỉ trích chiếc váy của Sienna quá rộng và chỉ ra thức ăn dính trên răng cô ấy, nhưng ẩn sau sự thẳng thắn đó là một sự ấm áp lớn lao. Từng tự mình vươn lên từ đáy xã hội, cô ấy hiểu sâu sắc những khó khăn vất vả. Nghe tin Wang Ziwei, người mà cô ấy từng đóng cùng, đã không có việc làm hơn 1 năm và gần như suy sụp, cô ấy đã sắp xếp một vai diễn cho cô ấy trong bộ phim của mình với Phượng Hoàng, dù chỉ là một cảnh quay 3 phút. Khi quay phim Câu chuyện Minh Lan, cô ấy đã đặt may riêng khăn quàng cổ bằng da thỏ cho tất cả các nữ diễn viên trong đoàn để giữ ấm cổ, nhớ lại lòng tốt của Trương Ngai khi đã cho cô một bát canh thịt bò và khoai tây nhiều năm trước. Sau này cô đã tìm cách sắp xếp một vai diễn cho bạn gái của Trương Ngai trong quá trình quay phim Công chúa sứ giả. Có thể bạn nói cô ấy chỉ đang tạo sự chú ý, nhưng cô ấy hiếm khi xuất hiện trên các chương trình giải trí và tài khoản Weibo của cô ấy biến mất hàng tháng trời. Có thể bạn nói cô ấy dựa vào sự nổi tiếng, nhưng các bộ phim truyền hình của cô ấy trong 3 năm qua đã nhận được tỷ lệ người xem cao hơn đáng kể trên đa bần so với các tác phẩm trước đó, và cô ấy đã giành được hầu hết các giải thưởng lớn, từ Kim Ưng Nữ Thần đến giải thưởng Phi Thiên cho nữ diễn viên xuất sắc, trở thành một trong số ít nữ diễn viên sinh năm 1980 có thể đảm nhận vai chính trong những bộ phim truyền hình nghiêm túc. Ngay cả những gì Ninh Tĩnh nói trên một chương trình nhiều năm trước giờ nghe như một lời tiên tri. Triệu Lệ Dĩnh không thể giống như tôi, lúc nào cũng đi chơi trên các chương trình giải trí và vui chơi. Cô ấy rất chăm chỉ và chỉ muốn tập trung vào sự nghiệp diễn xuất của mình. Giờ đây, khi CCTV ca ngợi cô ấy, họ đang ca ngợi chính tinh thần đó. Họ không ca ngợi vẻ ngoài lộng lẫy của cô, mà là năng lượng sống của cô, vẻ đẹp khỏe khoắn, vững chắc đến từ cuộc sống đồng quê và đời thường. Họ không ca ngợi cô vì sự nổi tiếng trên mạng xã hội, mà là vì nội dung trong công việc của cô, vì khả năng mang đến điều gì đó thực sự đáng nhớ. Thông điệp không thể rõ ràng hơn, cách thức kiếm tiền nhanh chóng thông qua những mối tình dàn dựng và mua chuộc các chủ đề thịnh hành của ngành giải trí đang ngày càng trở nên không được ưa chuộng. Khán giả đã chán ngấy những gương mặt được chỉnh sửa quá mức và mệt mỏi với sự pha trộn giữa sự thật và giả dối trong những tin đồn. Thay vào đó, những người như Triệu Lệ Dĩnh, người có thể hóa thân vào vai diễn và để công việc chất lượng của mình tự nói lên tất cả, đang bắt đầu được thực sự chú ý và tôn trọng. Đối với bộ phim mới nhất của mình,
Thị trấn nhỏ, sự kiện lớn, cô ấy đã cắt mái tóc dài, không trang điểm, nhuộm da và học tiếng địa phương để hóa thân tốt hơn vào vai một cán bộ bình dân. Tại các sự kiện quảng bá, người phụ nữ vốn không thích làm điệu bộ dễ thương, này thậm chí còn ngại ngùng biểu diễn một điệu nhảy bằng cử chỉ tay chỉ để quảng bá phim. Thậm chí cả Quách Tĩnh Vũ, đạo diễn của Chuyện ma thời nhà Đường cũng đến khen ngợi diễn xuất của cô, nói rằng ông hoàn toàn bị cuốn hút vào vai diễn. Những hành động này có lẽ còn mạnh mẽ hơn bất kỳ lời đáp trả nào đối với những tin đồn. Nhìn lại những tin đồn xung quanh cô và Triệu Đức Âm, sự thật hay giả dối dường như không còn quan trọng nữa. Mọi người rất muốn giải mã từng bức ảnh chụp chung của họ và phân tích từng cử chỉ, bởi vì câu chuyện của cô ấy giống như một bộ phim tình cảm có thật về nữ chính. Sinh ra trong nghèo khó, cô đã vượt qua số phận bằng ý chí kiên cường, nhưng đời sống tình cảm của cô vẫn là một bí ẩn. Mọi người tò mò, một người phụ nữ tỉ mỉ và dường như bất khả chiến bại trong sự nghiệp như vậy sẽ như thế nào trong một mối quan hệ? Liệu cô ấy sẽ chọn một người bạn đời có địa vị ngang bằng, hay, như tin đồn, sẽ coi trọng những nguồn lực mà người kia có thể mang lại? Sự tò mò soi mói này chính là một phần của sự soi mói từ công chúng mà cô, với tư cách là một nữ diễn viên hàng đầu, phải chịu đựng. Nhưng dù sao đi nữa, dường như cô ấy đã tìm ra cách để chung sống với những ánh nhìn này, không giải thích, không vướng mác, biến mọi tranh cãi và ồn ào thành những bước đệm để tiến về phía trước. Giống như cô ấy từng nói trong một cuộc phỏng vấn, tôi không muốn ở mãi trong vùng an toàn của mình, cuộc sống là về việc lựa chọn giá trị và tiến về phía trước. Tin đồn đến rồi đi, chủ đề thịnh hành nổi lên rồi lắng xuống, nhưng dường như cô ấy luôn hiện diện, định hình các bộ phim và trau chuốt nhân vật của mình, từ Lu Chân, Ho Cheng-woo và Sung Minh Lần đến He Sinh-fu, Subansia và Lee Kyu-ping. Chủ đề của người khác chỉ là chuyện phiếm, nhưng chủ đề của cô ấy luôn quay trở lại với bộ phim tiếp theo, vai diễn tiếp theo.